Thưa quý vị, chiều 16 tháng 10, bão Nesat với sức gió mạnh 117 km/h, cấp 11 vào Biển Đông, trở thành cơn bão thứ 6 trên khu vực này. Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, lúc 16 giờ, bão Nesat cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 950 km về phía Đông Đông Bắc và đang theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 đến 20 km/h. Đến 16 giờ ngày mai, tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 630 km về phía Đông Bắc, sức gió mạnh nhất cấp 12, giật cấp 15. 16 giờ ngày 18 tháng 10, bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 270 km về phía Đông Bắc, sức gió mạnh nhất cấp 12, 13, giật cấp 16. Tiếp đó, bão dự kiến theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ 15 km/h và tiếp tục mạnh thêm. Do tác động của bão, trong 24 đến 48 giờ tới, Bắc Biển Đông gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh tăng dần từ cấp 9 đến 13, giật cấp 15. Sóng biển cao 5 đến 7 mét, vùng gần tâm bão 8 đến 10 mét. Giữa Biển Đông có mưa rào và dông mạnh, gió mạnh dần từ cấp 6 đến 8, giật cấp 10. Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, bão Nesat khi vào Biển Đông gặp vùng biển thoáng, không gặp ma sát địa hình nên cường độ gần như giữ nguyên và mạnh thêm. Hiện có những đợt không khí lạnh mạnh di chuyển xuống có thể làm hoàn lưu và cường độ bão thay đổi. Trong quá khứ, phần lớn bão khi tương tác với không khí lạnh sẽ có xu hướng yếu đi, song vẫn có trường hợp không khí lạnh không mạnh nên bão yếu đi không nhiều. Ông Hưng nói sẽ có 3 kịch bản hướng đi và đổ bộ của Nesat. Kịch bản thứ nhất, với xác suất xảy ra cao nhất khoảng 50 đến 60%, là bão tương tác với không khí lạnh, suy yếu trước khi đi vào vùng biển Trung Bộ, trở thành vùng áp thấp hoặc áp thấp nhiệt đới khi vào đất liền. Kịch bản thứ hai có nguy cơ ảnh hưởng lớn hơn khi bão di chuyển đến phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc, tương tác với không khí lạnh yếu, di chuyển thẳng vào miền Trung giảm còn cấp 9 đến 10. Kịch bản thứ ba, bão đến nam đảo Hải Nam Trung Quốc, tương tác với không khí lạnh mạnh, yếu đi và tan nhanh trước khi vào đất liền. Đài Nhật Bản dự báo bão hướng vào Trung Trung Bộ, đến gần bờ, vòng ngược lên các tỉnh Bắc Trung Bộ, đài cực đại ngày 18 tháng 10 với sức gió mạnh nhất 145 km/h. Đài Hồng Kông cũng có dự báo hướng đi và tốc độ tương tự.